Ukraine đã phá hủy một cây cầu bắc qua sông Sim ở vùng quốc của Nga. Cây cầu này nối các khu vực vẫn do Nga kiểm soát ở quốc và những nơi Ukraine đang tiến quân. Kênh Hồ Sơ TV xin chào quý vị và các bạn. Hãng tin TASS dẫn lời các quan chức an ninh Nga cho biết, cây cầu bị đánh sập khiến việc sơ tán dân thường gặp khó khăn hơn. Hiện nay, một cuộc sơ tán lớn đang diễn ra ở quận Gluskov tại quốc, nơi có khoảng 20.000 người sinh sống. Trước đó cùng ngày 16 tháng 8, có nhiều báo cáo bắt đầu xuất hiện rằng cây cầu bị hư hại một phần do cuộc tấn công. Kênh tin tức MES của Nga sau đó đưa tin, cây cầu bị tấn công bằng tên lửa và đã sập. Chỉ huy không quân Ukraine Mykola Olysuk cũng chia sẻ một video ghi lại cảnh cây cầu ở quốc bị phá hủy và cho hay, các lực lượng nước này đã tham gia vào các hoạt động chiến đấu ở quốc. Báo Sky News dẫn lời ông Olysuk nói, các phi công Ukraine đã nhắm vào thành trì, thiết bị, các trung tâm hậu cần, các tuyến đường tiếp tế của đối phương bằng những cuộc tấn công có độ chính xác cao. Ukraine tiến sâu hơn vào lãnh thổ Nga, hãy cùng Hồ Sơ TV đi vào chi tiết. Tờ DW dẫn lời người đứng đầu quân đội Ukraine Oleksandr Syrskyi cho biết, các lực lượng nước này đang tiến từ 1 đến 3 km ở một số khu vực ở quốc. Báo cáo với Tổng thống Volodymyr Zelensky qua video, ông Syrskyi nói, giao tranh đang diễn ra ở vùng Malaya Lokernia, cách biên giới Ukraine khoảng 11,5 km. Và rằng, chiến dịch ở quốc đang củng cố các vị trí của Ukraine. Ông Syrskyi bày tỏ hy vọng cuộc giao tranh gần Malaya Lokernia sẽ cho phép quân đội Ukraine bắt giữ nhiều tù nhân. Trước đó, một cố vấn quân sự cấp cao của chính phủ Ukraine cho biết, sau này Kiev có thể dùng tù nhân của Nga trong các cuộc trao đổi với Moscow. Tổng thống Zelensky đã chia sẻ báo cáo của ông Syrskyi trong một bài đăng trên mạng xã hội X, trong đó nêu rõ rằng tiền tuyến vẫn là ưu tiên hàng đầu của chúng tôi, đặc biệt là các hướng Pokrov và Toriv. Ukraine đã ra lệnh sơ tán dân khỏi Pokrov ở vùng Donetsk. Quyết định này được đưa ra khi các lực lượng Nga tiếp tục tiến quân dọc tiền tuyến nhằm giành thêm lãnh thổ ở các khu vực do Ukraine kiểm soát ở Donetsk. Hãy cùng Hồ Sơ TV tìm hiểu trung tâm mua sắm ở Donetsk bị tấn công. Hãng AT dẫn lời người đứng đầu nước Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng Denis Pushilin ngày 16 tháng 8 cho biết, cháy lớn đã xảy ra tại trung tâm mua sắm Galataka ở Donetsk sau khi tòa nhà này bị các lực lượng Ukraine nã pháo. Đám cháy lan rộng hơn 10.000 mét vuông, ít nhất 11 dân thường bị thương. Bệnh viện trung tâm Donetsk cũng bị hư hại do vụ oanh tạc của Ukraine. Ukraine xác nhận đã mở một cuộc tấn công quy mô lớn vào quận Petrovsky ở Donetsk bằng pháo 155mm và máy bay không người lái. Còn về phía Mỹ thì họ đánh giá sao? Hãy cùng Hồ Sơ TV tìm hiểu chi tiết. Hôm 15 tháng 8, tướng Mỹ Christopher Cavoli, tư lệnh bộ chỉ huy các chiến dịch đồng minh của NATO, nói cuộc tấn công của Ukraine ở vùng quốc được coi là thành công cho đến nay, nhưng ông cho rằng sớm muộn Nga cũng đề ra phương án đối phó. Theo New York Times, tuyên bố được tướng Cavoli đưa ra khi phát biểu tại Hội đồng quan hệ đối ngoại, viết tắt là CFA ở New York. Có thể nói rằng mọi chuyện với Ukraine ở vùng quốc đang diễn biến khá tốt, tướng Cavoli đánh giá. Họ tìm ra điểm yếu của Nga, khai thác điểm yếu này một cách nhanh chóng và khéo léo, tướng 4 sao của quân đội Mỹ nói thêm. Tướng Cavoli là nhân vật cấp cao nhất của Mỹ đưa ra nhận định về giao tranh ở vùng quốc. Các quan chức chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đến nay tránh đưa ra bình luận, cho rằng phía Ukraine mới nắm rõ tình hình để trả lời. Trong vai trò tư lệnh bộ chỉ huy các chiến dịch đồng minh của NATO, tướng Cavoli thường xuyên có các cuộc trao đổi với các tướng lĩnh Ukraine. Tướng Cavoli nhận định, cuộc tấn công giúp khích lệ tinh thần quân đội Ukraine sau nhiều tháng bị Nga dồn ép ở miền Đông và miền Nam. Cuộc tấn công có tác động tích cực về mặt tinh thần đối với người dân và quân đội Ukraine, tướng Cavoli nói. Tướng Cavoli đánh giá cuộc tấn công của Ukraine đã gây bất ngờ cho Nga, buộc Moscow phải xây dựng phương án quân sự đáp trả. Nga đã bị bất ngờ, nhưng yếu tố bất ngờ này sẽ không tồn tại mãi. Sớm hay muộn thì họ sẽ tập hợp lại và đưa ra phương án đối phó phù hợp, tướng Cavoli nhận định. Tướng cấp cao nhất của Mỹ ở châu Âu nói Nga có lẽ vẫn đang trong quá trình xây dựng phương án đối phó, ví dụ như cần tính toán về việc huy động các lực lượng ở nơi khác chi viện cho giao tranh ở vùng quốc nhưng tránh gây ảnh hưởng tới đà tiến công ở vùng Donetsk. Hôm 15 tháng 8, Bộ Quốc phòng Nga thông báo thành lập Hội đồng điều phối an ninh biên giới. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Andrei Belosov đã chủ trì cuộc họp đầu tiên của hội đồng. Tôi đã ra lệnh thành lập Hội đồng điều phối vấn đề an ninh quân sự ở các vùng lãnh thổ biên giới, gồm vùng Belgorod, Bryansk và Kursk. Mục đích của hội đồng là nâng cao hiệu quả hỗ trợ toàn diện cho các lực lượng đang tham gia bảo vệ biên giới, ông Belosov nói, theo hãng thông tấn Nga TASS.
Theo báo Mỹ Bloomberg, trong một động thái nhằm củng cố các nỗ lực ngăn chặn Ukraine tiến công ở vùng quốc, Điện Kremlin có thể đã bổ nhiệm ông Alexei Dugin, người từng là vệ sĩ thân cận của Tổng thống Nga Vladimir Putin, vào vai trò giám sát hoạt động phòng thủ. Hiện tại, Điện Kremlin chưa chính thức công bố việc bổ nhiệm ông Dugin.